Rồi chào tất cả các bạn nha. Hôm nay bắt đầu mình tiếp tục đi thăm bẫy rắn bạn ơi. Nhưng mà hôm nay cũng không có mưa nên mình thăm mấy đợt rồi không có bạn. Hôm nay trời cũng mưa mấy cái ở đây, trên này có mấy cây mưa rồi bạn ơi. Ở đây này tiếp tục mình đi thăm bẫy rắn nha bạn. Đây cũng chuột bạn, dì leo, lúa luôn bạn ơi. Trong hôm nay các kiểu luôn bạn ơi. Hôm nay bị thất trận quá bạn, cũng dính con hay con nhỏ nhỏ nên mình không có mình cũng không có đăng luôn bạn ơi, không có đăng clip. Khi nào dính nhiều mình mới đăng, tại lúc này cũng có mưa nên thấy cũng có mấy người ta đặt xuống bẫy nhiều đó bạn. Rắn thì cũng có dính mà cũng hên xui nha bạn. Hên thì chạy thì dính, còn không chạy thì không dính nha bạn. Rồi chừng nào tới chỗ thăm cái quay cho bạn xem nha bạn. Tới cái đầu tiên hả bạn ơi? Quy hiện cái đầu tiên luôn bạn. Ồ dính rồi. Dính bạn. Con chuột luôn. Cái gì? Ê, cái đuôi vàng. Chó. Hổ chó bạn ơi. Hổ chó. Ui. Chó bạn mới vô bạn ơi. Chuột con đó bạn. Nhỏ bạn ơi. Ui, hổ chó bạn. Thả ra em bắn phát chết này. Mới vô. Ôi. Con chuột luôn. Hổ chó. Chó. Hổ chó bạn. Nó táp dữ quá, người ta đặt lên nó hổ chó bạn ơi. Nhỏ bạn ơi. Con này cỡ không tới nửa ký. Ê cắn. Cầm quái đạn đó. Cầm cái nhẹ thôi để chết. Từ bắt hổ chó ra bạn. Táp dữ lắm bạn. Cầm nắng quay đi lên chuỗi. Chính các bạn. Ui, hổ chó. Con hãy táp. Con hãy táp dữ lắm nha bạn. Quay. Đang mình bỏ vô để mình bán chuột bạn ơi. Nè bạn. Nhỏ bạn, cắt khoảng 4 lạng bạn ơi. Bắt luôn nha bạn. Bỏ vô để ăn chuột đi lấy chuột các bạn. Để em lâm luôn bạn. Bánh bao. Em ơi, cái đầu tiên đừng con hên quá bạn ơi. Rồi tắt máy nha bạn. Rồi chừng nào trời đang mưa nha các bạn, chừng nào trời đang mưa chừng nào mình lấy mình quay nữa cho các bạn mưa râm nha các bạn. tiếp theo không bạn ơi. Cái này đặt người sao nhà ông Năm mình bạn. Không dính luôn mà. Chuột xây nhà tổng luôn rồi bạn. Đây đâu mất gì. Rồi chừng nào dính mấy bạn xem nha các bạn. Tới cái tiếp theo luôn bạn. Nãy giờ 5-6 cái không dính bạn. Cái này mắc mèo không mình chui vô không nữa bạn ơi. Để cho cha mình luôn với bạn. Dính bạn ơi. Gắn gì cha? Ui, hoa hạnh bạn. Ý, mới vô luôn. Từ đến ra ngoài mẹ ơi. Hoa hạnh mới vô còn chuột của mẹ. Dính rắn chà bá luôn bạn ơi. Con rắn. Wow, trời ơi cái động rắn kìa. Quá trời cái động rắn rồi bạn. Trời ơi. Rắn kìa. Quá trời đã luôn. Hết nói rắn luôn mà. Ai chuột gì? Chuột té chuột chết. Coi chừng chuột chạy ra nha. Cái gì cắn nữa. Cắn quậy rồi. Nãy giờ cha mình đi chuột cắn rồi. Chính lạng à. Hết nó gắn trù gắn bằng cụm tay mình đúng không? Tại trời đang mưa nha các bạn nên mình quay hạn chế quay để ướt điện thoại các bạn ơi. Rồi tới tiếp theo quay cho bạn xem luôn nha bạn. Tiếp theo nữa bạn. Nãy giờ 10 mấy cái hả? 10 mấy 20 cái rồi không dính bạn. Dính nữa bạn ơi. 2 con luôn, bị ta. 2 con luôn bạn.
Ui, tự nhiên vô hai con rắn nó hành với con ngựa bạn. Hành nhỏ. Ui, Ui, hổ chó. hổ chó. Hổ chó bạn ơi. Hổ chó, nó phá gì chó rồi. Nó bự chuối bạn. Mưa quá, nước nhiễu xuống nước máy quay bạn ơi. Hoài. Thành con với hổ chó bạn ơi. Ăn chuột. Ủa ngắn chút ép vậy mà ăn chuột mà. Rắn hổ hành là nuôi con bắt rắn hổ chó thì hổ chó. Nó nhỏ này mình phóng sanh luôn mà. Nó thì mình cho chăn. Nhỏ là chừng nào lớn rồi mình bắt nó nữa nha bạn. Hổ chó đi. Ấy da, nó táp cha mình rồi, nó táp nữa. Hổ chó. Ơi, một con hổ chó. Đây nè bạn ơi. Con này cỡ nửa ký bạn ơi. Con nó kìa. Còn con hổ hành nữa bạn. Nãy giờ được 3 con rồi bạn. Ba con, 2 hổ chó bạn. Số này Hai hổ chạy chó bạn. với một con hổ hành. Hổ hành bự Chó nha này bạn. không ngựa nha bạn, mà số cá rắn này nhỏ không bự mà ơi. Hổ chó là kìa, người ta thường kêu hổ ngựa bạn, tại nó tại đây thấy nó táp như chó nên kêu nó hổ chó nha bạn. Có em mà. Rồi á. Bạn được 3 con các bạn ơi. Mười mấy, 20 cái rồi được 3 con thì êm quá rồi bạn ơi. Được bắt kinh luôn đi. Phóng sánh đi. Không có bắt đem nuôi. Này, rắn nhỏ này pin bắt gì nuôi nha các bạn. Ồ, quá im rồi các bạn. Rắn hổ Đấy, mười hành mấy thì cái được nuôi phải 3 con rồi bạn. nông yêu em nói à. Giờ kiếm Ôi, tắt máy luôn mà. Tới cái tiếp theo luôn mà. Nãy giờ không mấy cái rồi, không dính các bạn. Dính được có 3 con rồi các bạn. Rồi dính. Rồi dính rắn gì nữa rồi. Nhắn. Đâu? Ui, nó ỉa. Ủa xảy nữa kìa ta. Trời ơi. Đồ quát hôm luôn mày ơi. Thôi. Ủa mới gì sao xảy? Không, bảy này không xảy rồi, em bảo đảm rắn này nó bự nè. Không vô cửa tùi lưa luôn mà sao cái gì không dính. Xảy cái đầu luôn ơi. Nè bạn. Các bạn thấy không? Vô nĩa nào bạn. Để tùi lưa luôn, cục cứt nãy đâu rồi, cứt nguyên cục trắng bát luôn, xảy nữa, kỳ vậy ta. Có cái hơi quậy nguyên mà. Không, nó xảy cái nó cận vô rút rồi nó ra. Gài không? Vô rút cái gài không mà. Quá tiếc luôn mày ơi. Ủa các bạn ơi, cái này xảy 2 lần rồi các bạn. Nay xảy nữa. Tắt máy luôn mẹ. Rồi tới cái này dính rồi các bạn ơi. Dính rồi. Nãy giờ đi chục mấy cái mới dính bạn. Đi gần hết 7 rồi, nửa 7 rồi bạn. Ừ. Còn cả 3 bạn bạn. Tính dở 7 đem về mà mình cũng không đem chuột nữa bạn. Kệ gom về đi mai tính tiếp. Thôi. Về nào dính mai mình tính tiếp nha bạn. Rồi tắt máy luôn mẹ. Cái này dính rồi bạn ơi. Bờ bên bà Sáu mình thấy có lý không mấy kia bạn. Với đi có mấy cái thì dính được 2 con nữa bạn. Cũng cỡ nãy bạn ơi. Có một cúc. Mấy bạn. Có 3 lạng bạn ơi. Cỡ con nãy bạn. Mình đã gom 7 đó bạn ơi. Mình nãy mình không có đem chuột mình gom 7 thì mai đặt lại mình tính dở cái bờ này nhưng mà Hay có lý mà. có lý quá chắc phải để lại quá bạn. Vẫn gom hôm nay không dính mà hôm nay ở đầu dính rồi bạn. Tại nay có mưa rồi, mưa gắn chạy bạn ơi. Con này cũng hơn 3 lạng, 3 lạng rưỡi. Nó quán cục ở trốn rồi. Rồi. Rồi, cái này dính nữa các bạn ơi. Con này kinh 1 kg á. Chung mấy bờ kinh này cao quá nên không có xuống quay được nên giác đứng trên mình xuống mình tưởng đâu không dính mình bỏ lúa vô bằng mình nghe chuột thúi thôi. Cái mình mới thấy con trắng nó bò ra bạn tưởng đâu không dính tính bỏ đi rồi.
Từ giờ tính chửi sao kia rắn không dính mà nó gài hôm nữa. Mai nhà tự nhiên rắn nó bò nghe một chục cái thúi cái gì cái tự nhiên rắn nó bò ra chứ thôi bỏ đi lên là không thấy đây. Bỏ lên để mốt lên không chích nhắc không à. Không chịu ra nữa bạn. Này bạn, có im không bạn? Có 3 lạng mà. Chém chút nữa là bỏ rồi bạn. Cũng được 4 con với nhà 2 con nữa là 6 con rồi bạn ơi. Nãy mình gom 7 kia mình về chục nhà đó bạn. Mình chưa có bắt ra lát về mình bắt mình quay cho bạn xem nha. Vào dính quay bạn xem nữa nha bạn. Cũng gần hết 7 rồi bạn ơi. Còn được đâu chục cái nữa hết rồi. Này, cái này dính rồi bạn. Mấy cái gì luôn mà. Tối quá rồi bạn ơi, mình làm không kịp bạn. Còn mấy cái nữa mà tối thui nó hết đường nữa thôi. Thông cảm mình nha bạn. Cái gì nữa. Ui, con ngựa. Chó bạn ơi. Người cho bá luôn mà. Bá luôn mà. Nó vàng nín luôn mẹ. Quá đã. Tối quá rồi mình làm không kịp bạn. Còn mấy bẫy mình chưa đặt nữa. Ui, quá bự không em. Wow. Là cả ký nha các bạn. Còn cả ký không mà. Tại tối vậy bạn ơi, nhưng mình làm không kịp đâu, thông cảm cho mình nha. Lát để mình người nhà rồi mình lấy cho bạn xem thôi. Nó hai lường. Lắc máy nha các bạn. Để nhà các bạn ơi. Giờ này cũng luôn các bạn ơi. giờ này cũng 6 mấy tối luôn rồi các bạn. Hai bảy cuốn về dính được. Ủa con này sảy rồi. Nghe. Sảy con rồi đó. Phải cái đó không? Kỳ vậy? Con sảy rồi. Đúng không? Sao nó ra được? Sảy rồi bạn ơi, cái này nãy nè nó chua luộn đây nè, mình chưa nó này dính đưa gom về mà mình không có kịp bắt, mình giục mình đi sợ tối bạn dê sảy con này chưa không tiêu bạn ơi. Wow đúng không mà. Còn con này nữa bạn. Không chịu ra luôn mà. Nó bò ra kìa. Đây ba. Có em nữa bạn. Này nhiều bạn. Thôi bạn. Đây luộc khúc luôn bạn ơi. Bọc luôn. Thấy con uổng quá, con cũng cả này nữa bạn. Con này 3 lạng rồi bạn. 3 lạng mấy rồi bạn. Vô tiên. À cái này bên bà 6. Nè bạn. Wow. Đã cầm anh coi anh. Cầm túi lên coi. Cái chừng hổ chó đó nha. Cầm túm nằm miệng rồi. Hổ chó luôn. Nè bạn. Được 3 con chó bạn ơi, 3 con ngựa bạn. Được con bự với 2 con nhỏ bạn. Nhỏ bạn. Để mình cầm đi rồi mình cầm nó kìa. 3 con đã rồi. Bóng lưỡng luôn mà. Có được con bự rồi. 2 con này con 3 lạng với con này khoảng 8-9 lạng đó bạn ơi. Tính ra là được 3 con nhỏ bạn mà sảy hết con này.
Có cân bự đây không? Dạ, tối quá mình cũng không cân bạn, để mình xuống mình cân cân bự cho bạn xem các bạn. Đi có cân bự đây. Ký thôi vậy. Dạ. Dạ. Cân bự đâu rồi. Ba con ngựa với ba cái chưa hỏng. Nãy ta dính con bỏ trong bẫy về không, tao sợ tối bỏ vô nó xảy chui ra xảy con nọ. Nào cũng lo chắc ăn không nào. Không biết cho ăn không, nãy chị xe buộc chặt rồi luôn nha. Tiếng cái bao ấy á, Cỏ này bỏ vô bao. bỏ vô cái bao thấy thức bao thức á, thức có cái màng mũ đó. Ủa xóa. Dạ không có cân nữa bạn ơi. Nói chung là cũng được như đây các Vậy bạn. cũng bán ngon đây chắc cũng cỡ 2 kg mấy các bạn. 2 kg mấy 3 kg. Chung bữa đi thăm thắng của mình tới đây cũng kết thúc luôn bạn ơi, quá êm luôn bạn. Nào mà nấu ngoài đường hết thấy đường luôn bạn ơi. 6 mấy, 6 rưỡi luôn các bạn. Để mình Ủa chó á. Bắt ba hổ chó lại các bạn. Được con bự bạn, con bự dính sao các bạn ơi. Bự đã ghê các bạn, vàng nín luôn. cầm mình tôi túm túi lại kìa. Ui, hổ ngựa bự. Rồi túm túi lại. Túm lại. À, hổ ngựa bự nữa bạn. Rồi. Ê, nó mà ra. Thôi, túm túi lại anh. Cắn cái gì sợ, tính đại đi đó, hành nó cắn. Vụ đẩy xuống cho rớt xuống, đủ cho rớt xuống, nắm trên miệng nè. Nè bạn. Ba gắn, đường gắn Dạ bự. chết rồi bạn ơi. Dạ xỉu rồi bạn. Em luôn bạn. Đường gắn bự rồi bạn. Giờ mình cũng không có cân nữa bạn ơi. Phải có cân cho bạn xem được nhiêu ký chứ. Ba con này chắc cũng cỡ ký 7 ký 8 các bạn. Ba con rắn hổ hành đó chắc cũng cỡ 6 với 8 cho khoảng 8 bạn đi. 8 với 6 Ký tư. khoảng ký 4 ký rưỡi các bạn, ký rưỡi với này nữa cho ký rưỡi chắc khoảng 3 ký luôn bạn ơi. Có em luôn ơi. Đọc này. Nè các bạn. Này từ mưa chạy các bạn, lại xảy con đó bạn, nếu không xảy không ngon hả bạn ơi. Có em luôn bạn. Y. Nè. Có 3 kg mà. 3 kg của ngoài. Rồi buổi đi thăm bẫy rắn của mình tới đây cũng kết thúc luôn bạn. Các bạn thấy video mình hay, các bạn hãy cho mình một like, một lượt chia sẻ thật mạnh trên Facebook các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh để ủng hộ mình nha các bạn. Các bạn nhớ bật thông báo nhấn chuông để bật thông báo ra những video tiếp theo nha các bạn. Rồi cảm ơn các bạn đã xem video luôn. Chào tạm biệt các bạn, hẹn các bạn trong những video tiếp theo luôn mà.